Nếu bạn nghĩ rằng trang điểm chỉ dành cho phái nữ thì hãy chuẩn bị tinh thần để thay đổi suy nghĩ. Vì ở Hàn Quốc, việc nam giới sử dụng mỹ phẩm không chỉ là chuyện bình thường, mà đó thậm chí còn là một xu hướng hot, thu hút sự chú ý của hàng triệu người. 1,2 tỷ đô la Mỹ, đó là giá trị của thị trường mỹ phẩm dành riêng cho nam giới Hàn Quốc. Khoảng 1/3 số nam giới Hàn Quốc ở các thành phố sử dụng mỹ phẩm để trang điểm ít nhất là một lần mỗi tuần. Và khoảng 2/3 nam giới Hàn Quốc dưới 30 tuổi bị ảnh hưởng bởi phong cách K-pop. Đó là những con số biết nói về việc tại sao đàn ông Hàn Quốc lại nghiện trang điểm. Trước hết, hãy nói về một trong những lý do lớn nhất và cũng là một trong những điều nổi tiếng nhất tại Hàn Quốc, K-pop. Nếu bạn từng xem một MV K-pop nào đó, chắc hẳn là bạn đã bị ấn tượng hoặc chưa xem thì sẽ bị ấn tượng bởi ngoại hình của những chàng trai trong các MV đó. Họ không chỉ hát hay nhảy đỉnh, mà còn sở hữu vẻ ngoài đẹp không tưởng. Đó là một làn da trắng sáng, mịn màng và đôi môi hồng hào. Đó là một vẻ đẹp giống như bước ra từ trong truyện tranh. Và đây không chỉ có công thức của ánh sáng, không chỉ có công thức của sân khấu, công thức của máy quay, mà còn là kết quả của một đội ngũ chuyên gia trang điểm đứng sau hậu trường. Ngành công nghiệp K-pop với giá trị ước tính lên đến hơn 5 tỷ đô đã định hình một mẫu nam giới lý tưởng, đẹp trai, phong cách và cực kỳ chăm chút trong ngoại hình. Họ trở thành những idol của rất nhiều đàn ông Hàn Quốc. Những thần tượng đã không ngần ngại xuất hiện trong một lớp phấn nền mỏng nhẹ, son bóng hay thậm chí là phấn mắt nữa, tạo ra một chuẩn mực mới về vẻ đẹp nam tính. Và hình ảnh này đã truyền cảm hứng mạnh mẽ đến giới trẻ Hàn Quốc, đặc biệt là những chàng trai ở độ 20, 30, khiến họ muốn bắt chước phong cách của các thần tượng. Và nói gì thì nói, phụ nữ thích vậy mà nam giới không như vậy thì làm sao mà có người yêu. Chính K-pop đã biến việc sử dụng mỹ phẩm từ một điều xa lạ trở thành một phần không thể thiếu trong cuộc sống của nhiều chàng trai trẻ ở Hàn Quốc. Đó là lý do đầu tiên. Lý do thứ hai tới từ những áp lực của xã hội. Hàn Quốc là một nơi mà ngoại hình được đánh giá rất cao, cả nam và nữ. Điều này không chỉ áp dụng cho phụ nữ mà còn dành cho cả nam giới. Ở một đất nước với mật độ dân số cao tại thành thị, môi trường cạnh tranh khốc liệt, từ việc tìm kiếm việc làm, thăng tiến trong sự nghiệp cho đến việc xây dựng những mối quan hệ cá nhân, ngoại hình thường được xem là một vũ khí quan trọng để tạo lợi thế. Ngày xưa các cụ ta nói tốt gỗ hơn tốt nước sơn. Ở Hàn Quốc thì gỗ tốt, nước sơn thậm chí còn phải tốt hơn. Khác với Việt Nam, ở Hàn Quốc thì xin việc không chỉ cần CV đẹp mà còn phải đẹp thực sự. Trong hồ sơ xin việc dán ảnh chân dung là bắt buộc. Và đó không chỉ là những tấm ảnh bình thường, những kiểu ảnh lem nhem, mà phải là ảnh xịn được chụp tại studio, chỉnh màu, che mụn, làm sáng da. Nói tóm lại là phải make up qua ảnh. Nhà tuyển dụng sẽ nhìn gương mặt bạn trước khi nhìn năng lực. Nếu bạn có 2 người cùng trình độ mà một người đẹp hơn thì có lẽ bạn đã biết kết quả rồi. Chính vì thế mà có hẳn ngành công nghiệp luyện ngoại hình để đi xin việc. Lớp học đi đứng, lớp học cười nói, lớp luyện phát âm chuẩn và tất nhiên là khóa trang điểm cá nhân cho nam giới. Người Hàn Quốc ngày nay quan niệm rằng trông gọn gàng, sáng sủa, đó mới là biểu hiện của việc bạn tôn trọng người khác chứ không đơn thuần là làm màu như ngày xưa. Không chỉ ở gia đình mà trong cuộc sống thường nhật, người Hàn cũng chịu những áp lực ngoại hình rất lớn từ gia đình, bạn bè, từ người yêu và nhất là ở trên mạng. Những lời ví dụ như là sao dạo này trông mệt mỏi vậy, dạo này sao xuống sắc rồi đấy, hay là da nhăn hết kìa. Tưởng như là những lời vô thưởng vô phạt, nhưng nó lại khiến cho con người ta cảm thấy rất đau lòng. Đối với người Hàn Quốc, gương mặt đẹp vốn là một vốn liếng để giao tiếp xã hội. Một làn da trắng mịn màng không mụn sẽ giúp người ta dễ được tin tưởng hơn, dễ được yêu mến hơn và thậm chí là tăng khả năng thương lượng trong kinh doanh. Thử tưởng tượng bạn là khách hàng giữa một nhân viên bán hàng mặt mũi bóng dầu, mắt thâm và một người mặt mũi sáng sủa, cười tươi thì bạn sẽ chọn ai? Ở đây make up không phải là giả tạo mà là một lễ nghi bắt buộc. Giống như mặc áo sơ mi khi đi phỏng vấn thì đánh kem nền che khuyết điểm cũng là một phần bắt buộc với đàn ông Hàn Quốc bây giờ. Thị trường mỹ phẩm nam giới ở Hàn Quốc cũng phản ánh rõ xu hướng này. Thị trường này đã đạt giá trị 1,2 tỷ đô vào năm 2024 và hàng năm vẫn cứ tăng. Con số này cho thấy đàn ông Hàn Quốc không chỉ sử dụng mỹ phẩm mà còn sẵn sàng chi tiền mạnh tay để đầu tư vào ngoại hình của mình. Từ những sản phẩm cơ bản như là kem chống nắng, son dưỡng môi cho đến những món nâng cao như là phấn nền hay kẻ mắt, tất cả đều được những anh chàng Hàn Quốc đón nhận nhiệt tình, đặc biệt ở những thành phố lớn như là Seoul hay Busan, nơi áp lực về ngoại hình luôn ở mức cao. Thế nên ở đây bạn có thể tìm thấy mọi thứ: mỹ phẩm, phấn, mặt nạ dưỡng da, kem che khuyết điểm hay thậm chí là son được thiết kế để phù hợp với nam giới. Các cửa hàng mỹ phẩm ở Seoul giờ đây có hẳn những quầy riêng dành cho nam giới với đội ngũ nhân viên tư vấn nhiệt tình, hướng dẫn cách chọn sản phẩm cho phù hợp với từng loại da.
Những video hướng dẫn trang điểm cho nam giới cũng thường thu hút hàng triệu lượt xem, khiến việc trang điểm trở nên gần gũi và dễ tiếp cận hơn bao giờ hết với cánh mày râu. Chính sự chuyên nghiệp và tiếp thị thông minh của ngành công nghiệp mỹ phẩm đã biến việc sử dụng mỹ phẩm trở thành một phần không thể thiếu trong cuộc sống hàng ngày của nhiều người Hàn Quốc. Nếu như bạn nghĩ rằng trước đây người ta trang điểm, người ta ngại, người ta sợ thì bây giờ đã khác. Một lý do quan trọng giải thích xu hướng này là sự thay đổi trong quan niệm về giới tính ở Hàn Quốc. Trước đây, trang điểm bị coi là chuyện của con gái và một chàng trai cầm lọ kem nền hay thỏi son môi có thể bị nhìn với ánh mắt kỳ lạ. Tuy nhiên, xã hội Hàn Quốc hiện đại đang dần cởi mở hơn và việc nam giới chăm sóc ngoại hình không còn bị gắn mác là thiếu nam tính hay bị vấn đề gì về mặt giới tính. Trong quá khứ, không chỉ ở Hàn Quốc mà hầu hết các xã hội Á Đông như là Việt Nam, Trung Quốc, Nhật Bản, chuẩn mực đàn ông là phải cứng cỏi, là phải lạnh lùng, thậm chí là hơi xù xì. Đàn ông mà chải chuốt, mà chăm da, mà thơm phức là dễ bị trêu, là điệu chảy nước, là thế nọ là thế kia. Đàn ông mà như con gái à? Ngày xưa, đàn ông là không được than vãn, đừng thể hiện cảm xúc. Đàn ông là đừng quan tâm đến ngoại hình. Đàn ông là phải làm việc nặng, phải uống rượu mạnh, phải nói to, phải đi đứng hùng hổ. Đàn ông là không được sợ đau và không được khóc. Những hình tượng nam tính truyền thống đó dường như đã ăn sâu vào nhiều thế hệ, nhưng đến thế hệ hiện nay của Hàn Quốc thì nó đã thay đổi. Ở Việt Nam thì nó vẫn còn phổ biến một vài vùng quê, nơi nhiều người vẫn nghĩ đàn ông mà dùng những cái món đồ đó, những cái món đồ trang điểm thì không ra đàn ông nữa. Khoảng 15-20 năm trở lại đây, ở Hàn Quốc, sự trỗi dậy của phim Hàn Quốc, nhạc Hàn Quốc, của mạng xã hội đã thay đổi hình ảnh người đàn ông Hàn Quốc. Thay vào đó, thế hệ trẻ, đặc biệt là Gen Z, đã bắt đầu có cái nhìn mới về việc làm đàn ông. Thay vì cố tình tỏ ra cứng rắn một cách gồng gánh, giờ đây đàn ông có thể thể hiện cảm xúc, nói về sức khỏe tinh thần của mình, nói về những gì họ yêu, họ mến, họ ghét. Đàn ông cũng có thể dùng mỹ phẩm, dưỡng da, tô son, nhuộm tóc, đeo khuyên tai một cách bình thường. Đàn ông cũng có thể khóc, cũng có thể chia sẻ sự tổn thương kể cả khi đang yêu hay bị chia tay. Và đàn ông cũng có thể nhẹ nhàng, tinh tế, lịch thiệp, ăn nói dịu dàng. Người trẻ Hàn Quốc bây giờ không còn nhìn vào cơ bắp hay giọng trầm để đánh giá chuẩn men, mà họ nhìn vào cách bạn chăm sóc bản thân, cách giao tiếp, cách đồng cảm, cách thể hiện cá tính, sự tự tin của mình. Và đặc biệt, một làn da sáng, môi hồng, tóc gọn gàng giờ lại được coi là biểu tượng của một người đàn ông biết sống. Không chỉ ở Hàn Quốc, xu hướng này ảnh hưởng mạnh mẽ đến nam giới, các bạn trẻ ở Việt Nam. Theo kiểu đẹp trai như Hàn Quốc thì phải là đẹp trai kiểu như vậy, chứ không phải theo kiểu của cha chú. Ngày càng nhiều nam sinh, nam văn phòng ở Việt Nam mua mỹ phẩm, đi skincare, học cách phối đồ, chăm da ban đêm, xịt nước hoa, dùng mỹ phẩm, vân vân và vân vân. Những salon tóc, spa, phòng gym bắt đầu có gói dịch vụ riêng cho nam, triệt lông mặt, gội đầu massage, rồi còn rất nhiều những thể loại khác nữa. Nhiều bạn trẻ Việt, nhất là Gen Z, không còn thấy make up là một cái gì đó không được ổn lắm, không được nam tính lắm, mà thấy đó là văn minh. Trang điểm không phải để giống phụ nữ, mà là để trông bớt mệt mỏi, sáng sủa và lịch sự hơn khi đi làm, đi học hoặc hẹn hò. Hàn Quốc không chỉ ảnh hưởng đến người dân trong nước, mà còn định hình xu hướng làm đẹp trên toàn cầu. Những sản phẩm của họ đã chinh phục thị trường quốc tế, những sản phẩm làm đẹp đã đến với châu Mỹ, châu Âu, đến với các nước Đông Nam Á như Việt Nam hay Thái Lan. Đàn ông ở những quốc gia này cũng bắt đầu học theo cách chăm sóc da và trang điểm từ Hàn Quốc, lấy cảm hứng từ những hình mẫu nam ở trong phim Hàn Quốc và nhạc Hàn Quốc. Những bộ phim Hàn Quốc phải nói rằng đã góp phần không nhỏ trong việc quảng bá hình ảnh nam giới với ngoại hình hoàn hảo. Hãy nghĩ đến những anh chàng trong những bộ phim đình đám, họ luôn xuất hiện với làn da mịn màng, không tì vết. Đó không chỉ là công sức của đạo diễn hay ánh sáng phim trường, mà còn là sức mạnh của mỹ phẩm, của kỹ thuật trang điểm và chuyên nghiệp. Chính những hình ảnh này đã khiến khán giả toàn cầu, bao gồm cả nam giới, tò mò và muốn thử nghiệm những sản phẩm làm đẹp kiểu Hàn Quốc. Và đó cũng là những lý do khiến cho đàn ông Hàn Quốc nghiện trang điểm. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.